Xin chào tất cả mọi người. Hôm nay mình sẽ hướng dẫn tất cả mọi người về các bước để thiết kế một hệ thống web. Với đề tài hôm nay đó là xây dựng về ứng dụng web quản lý chuỗi cửa hàng cà phê. Trước tiên thì mình sẽ đi vào phần đầu tiên, đó là phần phân tích thiết kế hệ thống. Phần đầu tiên là phân tích về yêu cầu. Thì đối với phần phân tích về yêu cầu thì chúng ta sẽ có hai yêu cầu chính. Thứ nhất là yêu cầu về khách hàng, thứ hai là yêu cầu về của người quản trị viên. Đối với yêu cầu của khách hàng thì chúng ta sẽ có một số yêu cầu như sau. Thứ nhất là giao diện dễ sử dụng. Thứ hai đó là cho phép khách hàng được đăng ký thẻ thành viên. Thứ ba là xem và thay đổi được thông tin tài khoản. Thứ tư, xác nhận được hình thức giao hàng, việc chuyển tiền phải nhanh chóng chính xác, cho phép thống kê được các đơn hàng của mình đã đặt. Về yêu cầu của người quản trị viên thì chúng ta sẽ có một số yêu cầu như sau. Thứ nhất đó là về quản lý chung thì quản lý được thông tin vào các đơn hàng người dùng, cập nhật được thông tin vào hàng hóa, quản lý các đơn hàng mà khách hàng đã đặt, thống kê chi tiết, cụ thể và chính xác, quản lý số lượng tồn kho và số lượng cần nhập. Tiếp theo chúng ta sẽ đi đến về các biểu đồ ngữ cảnh. Thứ nhất là biểu đồ ngữ cảnh thì chúng ta có một cái biểu đồ như trên. Đối với thực thể khách hàng thì thứ nhất sẽ tạo phiếu yêu cầu đối với hệ thống cửa hàng. Sau đó hệ thống cửa hàng sẽ in ra phiếu yêu cầu. Khách hàng tiến hành đặt đơn hàng và hệ thống sẽ trả ra hóa đơn thanh toán cho khách hàng. Tiếp theo đối với người quản lý thì người quản lý sẽ yêu cầu là báo cáo về các đơn hàng cũng như báo cáo chung, thì hệ thống sẽ in ra báo cáo đưa cho người quản lý. Đối với nhà cung cấp thì chúng ta sẽ có như sau. Khi hệ thống sẽ yêu cầu nhập sản phẩm để nhập hàng thì nhà cung cấp lúc này sẽ in ra báo cáo. Hệ thống cửa hàng sẽ tiến hành đặt đơn hàng và nhà cung cấp sẽ tiến hành tạo phí nhập hàng cho hệ thống cửa hàng. Tiếp theo đó là biểu đồ ở mức bối cảnh. Thì chúng ta có một biểu đồ mức bối cảnh như sau. Với khách hàng thì sẽ tiến hành đăng nhập, hệ thống cửa hàng sẽ in ra kết quả đăng nhập. Tiếp theo khách hàng sẽ tiến hành là thông tin đăng ký thông tin sửa đổi, và hệ thống cửa hàng sẽ xác nhận là thông tin đăng ký sửa đổi này. Sau đó khách hàng sẽ tiến hành mua hàng. Đối với người quản lý thì người quản lý sẽ yêu cầu và thống kê, sau đó hệ thống sẽ in ra kết quả. Đồng thời quản lý cũng sẽ tạo các thông tin cập nhật và hệ thống này sẽ in ra các thông tin cập nhật mới đó cho con người quản lý. Tiếp theo là nhà cung cấp. Hệ thống chuỗi cửa hàng sẽ yêu cầu nhập thêm hàng ở nhà cung cấp, và cuối cùng nhà cung cấp sẽ in ra cái kết quả và tạo phiếu. Tiếp theo là biểu đồ ở mức đỉnh. Thì chúng ta có đây là biểu đồ của mức đỉnh với các chức năng như là quản lý hàng, quản lý đơn hàng, quản lý tài khoản và quản lý người dùng. Đối với hai thực thể đó là khách hàng và ban quản trị viên. Tiếp theo là biểu đồ use case chính. Thì đối với khách hàng thì chúng ta sẽ có chức năng là mua hàng và đăng ký. Về ban quản lý như là admin sẽ có quản lý bán hàng, thống kê, thanh toán, quản lý khách hàng. Tiếp theo là biểu đồ use case bán hàng. Thì khi bán hàng thì sẽ kiểm tra hàng trong tồn kho, sau đó tiến hành đăng nhập vào quản lý hàng và tiến hành lập hóa đơn. Sau khi tiến hành lập hóa đơn thì sẽ tiến hành chuyển hàng. Tiếp theo là biểu đồ use case thanh toán. Về biểu đồ use case thanh toán chúng ta sẽ tiến hành đăng nhập, xác nhận khách hàng, xác nhận thanh toán bằng thẻ hay gì đó qua hệ thống hoặc là qua online. Tiếp theo về biểu đồ use case đơn hàng. Về khách hàng thì sẽ là thêm sản phẩm và thêm số lượng, xóa khỏi giỏ hàng hoặc là xem giỏ hàng. Biểu đồ use case giỏ hàng thì chúng ta sẽ có như sau. Về khách hàng thì chúng ta sẽ xác nhận đơn hàng, hủy đơn hàng và nhận đơn. Quản trị viên sẽ tiến hành xác nhận, hủy hoặc là nhận đơn. Dưới đây sẽ là các biểu đồ tuần tự của các chức năng. Thì thứ nhất là biểu đồ tuần tự của chức năng đăng nhập. Ở dưới sẽ còn một vài biểu đồ chính. Tuy nhiên bây giờ mình sẽ chuyển qua phần thiết kế thiết kế DB. Thì mình cũng đã thiết kế sẵn database cho hệ thống quản lý web chuỗi cửa hàng bán cà phê như trên. Thì ở đây mình sẽ chia ra một số thực thể chính như sau. Thứ nhất đó là khách hàng là user, thứ hai là sản phẩm là product, thứ ba là nhà cung cấp là supply, thứ tư là cửa hàng là store. Thì trước tiên mình sẽ đi từ bước sản phẩm và bảng product. Thì trước tiên thì mình cần phải biết đây là sản phẩm thuộc loại sản phẩm nào, thì mình sẽ sử dụng đến bảng category. Đối với sản phẩm để giúp người dùng minh họa dễ hơn, có thể thu hút hơn, thì chúng ta sẽ sử dụng các hình ảnh và video để minh họa cho sản phẩm đó. Thì mình sẽ sử dụng là bảng product media. Tiếp theo đối với nhà cung cấp thì khi sản phẩm hết thì chúng ta cần phải cung cấp thêm nhiều sản phẩm hơn. Thì mình sử dụng ở đây là một quan hệ nhiều. Mình sẽ giải thích qua, đó là một sản phẩm có thể được cung cấp bởi nhiều nhà cung cấp, và một nhà cung cấp có thể cung cấp nhiều đơn hàng.
nhiều sản phẩm. Do vậy mình sẽ sử dụng mối quan hệ nhiều nhiều ở đây và mình sẽ sử dụng bảng supply product. Đối với bảng này có thêm một trường dữ liệu là quantity. Quantity ở đây được hiểu là số lượng hàng mình cần nhập thêm. Tiếp theo là mối quan hệ giữa bảng product và bảng store. Mình sử dụng mối quan hệ nhiều nhiều. Ở đây mình sẽ giải thích là một sản phẩm sẽ được quản lý bởi nhiều cửa hàng và một cửa hàng sẽ quản lý bán nhiều sản phẩm. Do vậy mình sẽ sử dụng bảng inventory là bảng kết nối giữa hai bảng product và bảng store. Bảng inventory ở đây là bảng tồn kho hay hay được gọi là bảng số lượng sản phẩm hiện có ở trong cửa hàng, và quantity đây chính là số lượng hiện có của sản phẩm được bán trong cửa hàng store. Tiếp theo đến bảng order item. Thì bảng order item ở đây là bảng khi mình chọn sản phẩm. Order item thì sẽ sử dụng mối quan hệ nhiều nhiều. Thì bảng order item sẽ lưu thông tin, thứ nhất là thông tin của sản phẩm, thứ hai là thông tin của cửa hàng, và có một số lượng quantity ở đây nghĩa là số lượng mua. Khi mình mua bao nhiêu thì tổng số lượng của product và tổng số lượng của inventory sẽ phải giảm đi bấy nhiêu. Tiếp theo về bảng order bill, có nghĩa là bảng giỏ hàng, ở đây sẽ hiển thị tất cả các thông tin của đơn hàng của các order item và sẽ lưu thông tin của cửa hàng nào, của người mua nào. Thì đây là chức năng của order bill. Về bảng payment thì là bảng thanh toán. Mình sẽ sử dụng các mối quan hệ một nhiều, như là một đơn hàng có thể thanh toán nhiều lần cho đến khi thành công thì thôi. Cuối cùng thì là bảng user. Bảng user ở đây thì mình sẽ được hiểu là có 3 chức năng chính. Thứ nhất, user có thể được hiểu là khách hàng. Thứ hai, user sẽ được hiểu là nhân viên. Đối với user là nhân viên thì mình sẽ sử dụng một mối quan hệ đến với bảng store. Nếu như bảng user nào là nhân viên thì sẽ có mối quan hệ đối với store. Thứ ba đó là user cũng có thể hiểu là người quản trị admin, là người quản trị viên. Như vậy là mình đã giải thích xong về việc thiết kế các bảng trong database này. Cảm ơn các bạn đã